Вот, теперь у меня там видно. Might go work. Oh, water right here. You see it? Oh, yeah. Like, what do you do with that? Bánh bao nóng hổi thơm ngon đây. Bánh bao đặc biệt. Bánh bao đây. Bánh bao. Bánh bao đây. Bánh bao nóng hổi thơm ngon đây. Bánh bao đặc biệt. Bánh bao đây. Bánh bao. Bánh bao đây. Come on, let's go. Yeah. One. Yeah. Two.
thư giãn và tắm biển. Ban quản lý khuyến cáo lưu gửi tư trang vật dụng có giá trị tại các quầy trong giữ đồ, trong các khu nhà tắm nước ngọt hoặc tủ giữ đồ tại các tổ kinh doanh giường ghế giải thoát từ bãi biển. Nếu không sử dụng dịch vụ trong giữ đồ, người dân và du khách phải đảm bảo tài sản của mình đã được người thân trông giữ cẩn thận trước khi tắm biển hoặc đi dạo, vui chơi, chụp ảnh check-in. Rất mong người dân và du khách thực hiện theo những khuyến cáo của ban quản lý để hạn chế những trường hợp ban quản lý. Xin vui lòng phản ánh về ban quản lý qua số điện thoại đường dây nóng 02362 218 878 hoặc thông tin đến nhân viên đội quản lý thực hiện du lịch đang làm nhiệm vụ tại bãi biển. Cảm ơn. Ladies and gentlemen, currently, while guests are allowed a car stand ticket, however, there are still few people regularly using the car, especially those in the middle. Xin chào quý vị và đến với thành phố biển Đà Nẵng. Đà Nẵng và thành phố biển thành phố Ninh Bình
thành sự tập sống. Nó bắt đầu từ những hành động này, như từng xung quanh, của cộng đồng dân cư cũng như du khách đến tham quan. Biển Đà Nẵng ngày càng trở nên sạch đẹp, không chỉ bởi vẻ đẹp tự nhiên mà còn bởi ý thức giữ gìn môi trường của người du khách, người dân. Một phần chung tay giữ gìn bãi biển ngày càng xanh sạch đẹp, cũng là du khách cùng cả các từ bãi biển, không để lại xe nhựa, lon nước, túi ni lông cũng như các loại rác khác trong khi sử dụng. Khi nhiều lần đã vào các thùng rác đã được bố trí gần bãi biển, không thể để lại những dấu chân không trách nhiệm và sẽ mang lên những bức ảnh những hình đẹp. Xin vui lòng đừng để lại. Sẽ cùng chúng tôi những thông tin để những người